Lại là mình đây, Thánh review phim đây. Vào năm 2120, nhân loại đã tìm ra 3 cách để trở nên bất tử. Con người được tăng cường bằng công nghệ, gọi là người máy. Các sinh vật có trí tuệ nhân tạo được gọi là sinh. Và các sinh vật tổng hợp với ý thức con người được tải về, gọi là người lai. Công nghệ nào trong số này chiếm ưu thế sẽ quyết định công ty nào thống trị vũ trụ. Phi thuyền được biết đến với tên gọi Marino đã thực hiện nhiệm vụ được 65 năm. Khi các kén ngủ mở ra để phi hành đoàn có thể nghỉ ngơi sau giấc ngủ đông, thuyền trưởng Đinh Sang thông báo rằng hệ thống liên lạc đã hỏng và các tệp nhật ký đã bị lỗi. Nhưng ông cho rằng đó là do một sự cố nhỏ. Họ cũng đang đốt quá nhiều nhiên liệu, vì vậy ông muốn họ tắt một trong các hệ thống. Kỹ sư Semun nói rằng họ nên loại bỏ các sinh vật mà các nhà khoa học đã mang lên tàu, nhưng nhân viên an ninh người máy Moro nhắc nhở họ rằng các mẫu vật chính là nhiệm vụ. Nhà khoa học Chibiso cho tất cả các sinh vật ngoài hành tinh kỳ lạ mà con tàu đang chở ăn. Một số thì nhỏ và được giữ trong khoang chứa, nhưng những con khác thì lớn hơn và nguy hiểm hơn. Bây giờ tất cả các hệ thống đã được kiểm tra, phi hành đoàn có thể quay lại giấc ngủ. Trên trái đất, có một cơ sở nghiên cứu tên là Neverland thuộc về tập đoàn Prodigy. Kirk đang dạy Maxie về bọ cạp, nhưng họ bị gián đoạn bởi bác sĩ Sylvia, người thông báo rằng mọi thứ đã sẵn sàng. Hóa ra Maxie bị bệnh nan y, vì vậy cô được đưa đến phòng phẫu thuật để chuyển tâm trí của mình vào một cơ thể tổng hợp. Người sáng lập công ty, Cavalli, giải thích rằng Maxie sẽ là người đầu tiên chuyển từ cơ thể con người sang cơ thể tổng hợp, vì vậy cô sẽ trở thành người lai đầu tiên. Maxie được kết nối với máy, và cô hồi tưởng lại những ký ức tuổi thơ khi tâm trí của cô chuyển sang cơ thể mới. Một thời gian sau, Maxie khỏe mạnh và có thể làm những điều tuyệt vời, như nhảy từ độ cao rất lớn. Cô cũng sử dụng tên Wendy bây giờ. Vì cơ thể tổng hợp không thể phát triển, cô đã được trao một cơ thể người lớn, nhưng cô vẫn có tâm trí của một đứa trẻ. Cất giải thích rằng những cơ thể nhân tạo không thể tạo ra các hormone tạo nên tâm trạng của con người, vì vậy Wendy sẽ không còn chúng nữa. Sylvia chia sẻ rằng những đứa trẻ khác sẽ sớm đến cơ sở, và Prodigy cần sự hỗ trợ của cô trong quá trình chuyển đổi của chúng. Wendy trò chuyện với bọn trẻ và cho chúng thấy cơ thể mới của cô mạnh mẽ như thế nào bằng cách để chúng đu trên tay cô. Lần lượt, tất cả bọn trẻ đều nhận được cơ thể mới và quên đi bệnh tật của mình. Nhóm được đặt biệt danh là những cậu bé lạc lối. Trên tàu Marino, một sinh vật bí ẩn chạy khắp con tàu, mang đến sự hỗn loạn và phá hủy khi phi hành đoàn la hét trong kinh hoàng và chuông báo động vang vọng khắp nơi. Moro trốn trong phòng máy tính và nói chuyện với AI của con tàu, giải thích rằng tất cả các mẫu vật đã được thả ra. Đột nhiên, Javari bắt đầu đập cửa cầu cứu, nhưng thay vì mở ra, Moro biến cánh tay của mình thành một ngọn đuốc và hàn kín cửa lại. Ngay sau đó, sinh vật tìm thấy Javari và tấn công cô. Trong khi đó, Moro nói với AI rằng toàn bộ phi hành đoàn đã thiệt mạng. Trong khu nhà ở, Avery cố gắng hết sức để tự vệ trước sinh vật ngoài hành tinh được biết đến với tên gọi Xenomorph. Tuy nhiên, sinh vật này quá mạnh và nhanh chóng hạ gục cô. Sau đó, Xenomorph bắt đầu đập vào cửa và phá vỡ kính, trong khi Moro giải thích với AI rằng con tàu sẽ cần phải đâm xuống trái đất vì việc khống chế các sinh vật là ưu tiên hàng đầu. Sinh vật ngoài hành tinh bây giờ đang đẩy cửa mở ra, vì vậy Moro mở một cửa hầm trên sàn và trốn trong phòng chống va đập, nơi tự động được niêm phong. Xenomorph tiếp tục đập vào đó, nhưng Moro chỉ chuẩn bị cho vụ va chạm. Trong khi đó, Hermit đến thành phố New Siam, do Prodigy điều hành. Wendy theo dõi anh qua camera an ninh trong khi bình luận về câu chuyện của anh. Anh cũng làm việc cho Prodigy và nghĩ rằng em gái mình, Maxie, đã qua đời. Gặp lại anh, cô nhớ lại tuổi thơ của họ bên nhau. Khi Hermit đang ở trên một mái nhà nói chuyện với đồng nghiệp, họ đột nhiên cảm thấy tòa nhà rung chuyển. Vào lúc đó, tàu Marino đâm vào thành phố với một vụ nổ lớn. Hermit và đội của anh vội vã xuống trung tâm thành phố để sơ tán người dân và hướng dẫn họ tránh các mảnh vỡ rơi xuống từ các tòa nhà bị phá hủy. Trong khi đội tìm kiếm những người sống sót trong đống đổ nát, họ bắt gặp con tàu và vào bên trong qua một lỗ trên thân tàu. Quay lại với Moro, anh ta sử dụng cánh tay biến đổi của mình để thoát khỏi phòng chống va đập. Anh lang thang khắp con tàu, tìm thấy thi thể của phi hành đoàn ở khắp nơi. Khi anh nhìn thấy đội của Hermit trên camera an ninh, anh gọi cho công ty của con tàu, Weyland Yutani, để cảnh báo họ. Ở Neverland, Cavalli thông báo họ sẽ giữ lại mọi thứ họ tìm thấy trên con tàu. Wendy nhìn thấy anh trai mình trên đoạn phim an ninh và nói rằng đội của cô cũng nên đi. Cavalli đồng ý để họ ra ngoài dưới sự giám sát của Kirk. Trên tàu Marino, hai thành viên trong đội của Hermit tìm kiếm người sống sót. Khi những người lính tìm thấy các thi thể, một sinh vật giống đĩa từ trần nhà bò xuống và chui vào áo họ. Đột nhiên, Morea xuất hiện và bắt họ làm con tin sau khi bắt họ thả vũ khí. Anh ta còng tay cả hai vào các đường ống trong khi hỏi nơi để tìm Cavalli. Sau khi Moro rời đi, những con bọ bò lên đầu họ và từ từ hút cạn sinh lực của họ. Trong phòng ngủ đông, Hermit và hai người bạn tìm thấy các kén đầy thi thể.
Khi họ cố gắng thông báo cho trụ sở chính, bộ đàm bị nhiễu quá nhiều không thể nói chuyện. Hermes nhìn vào những vết thương khủng khiếp của phi hành đoàn và kết luận rằng họ đã mất mạng được một tuần. Họ di chuyển sang phòng tiếp theo mà không để ý đến sinh vật ngoài hành tinh trong một trong những kén. Trong phòng y tế, họ tìm thấy nhiều thi thể hơn nữa. Hermes nhận ra phi hành đoàn đã hít phải chất độc và có thứ gì đó đã thoát ra từ thực quản của một nạn nhân. Sau đó, bộ ba rời khỏi con tàu và tiếp tục tìm kiếm trong tòa nhà, không hề hay biết một con xenomorph đang theo sau họ. Họ đi lên cầu thang và phát hiện ra rằng cửa tiếp theo ở bên kia một cái hố lớn. Rashi nhảy trước và tiếp đất một cách đau đớn. Siberian nhảy tiếp theo và sàn nhà bị vỡ, nhưng Rashi đã kịp thời đỡ được cô. Trước khi Hermes kịp nhảy, anh thấy một ít nước bọt rơi xuống vai mình và nhìn lên thì thấy con xenomorph trên trần nhà. Hermes hoảng sợ thực hiện cú nhảy, nhưng xenomorph tấn công anh giữa chừng, khiến anh rơi xuống tầng dưới. Xenomorph đuổi theo anh, vì vậy Hermes chạy vào thang máy để thoát thân, và khi nó đi xuống, anh dùng bộ đàm để cầu cứu. Tuy nhiên, anh chỉ nghe thấy tiếng nhiễu. Một đoạn hồi tưởng tiết lộ rằng ngày hôm trước, Hermes đã yêu cầu chấm dứt hợp đồng vì anh muốn đi học trường y. Đáng buồn, yêu cầu không được chấp thuận và anh phải làm việc thêm 7 tháng nữa. Wendy đã thấy tất cả điều này trên camera, vì vậy cô đã xâm nhập vào robot thư ký và khiến nó nói một câu đùa. Mọi người trong phòng điều khiển đều hoảng sợ trước sức mạnh này của cô, vì vậy Wendy phải đưa robot trở lại bình thường. Khi đội của Kurt đến hiện trường vụ tai nạn, Wendy liên tục nghe thấy một âm thanh kỳ lạ mà không ai khác nghe thấy. Cô xâm nhập vào camera an ninh và biết được anh trai mình đang bị kẹt trong thang máy, vì vậy cô vội vã chạy vào tòa nhà. Tiếng ồn bên trong mạnh hơn, và cô có thể cảm nhận có thứ gì đó xung quanh. Kurt bảo Sly theo sau cô, trong khi anh ta vào tòa nhà cùng với những cậu bé lạc lối còn lại. Đội của Kurt nhanh chóng vào con tàu và tìm thấy một số cây ngoài hành tinh bám trên trần nhà. Họ cũng tìm thấy những thi thể bị hút cạn, và nhìn thấy con đĩa ngoài hành tinh đầy dịch lỏng chạy đi. Một con mèo đang liếm chất lỏng trên sàn có một sinh vật hình con mắt trên mặt nó, nhưng con mèo tội nghiệp đã ra đi khi sinh vật con mắt nhảy ra. Nó cố gắng tấn công Nick, và cô dùng tay chặn nó lại trước khi ném nó lên bàn, nơi họ bắt nó vào một cái khay. Tức kết nối máy tính với cơ thể mình và biết rằng đây là một tàu nghiên cứu. Khi Hermes lang thang, anh va phải Burger Fern, và họ tiếp tục tìm kiếm cùng nhau. Họ gõ cửa một căn hộ và phát hiện một bữa tiệc hóa trang, nhưng chủ nhà từ chối sơ tán. Vào lúc đó, Xenomorph xuất hiện và nhanh chóng hạ gục Burger Fern, sau đó lắc lư thi thể của anh ta. Điều này vô tình kích hoạt vũ khí của Burger Fern, và tiếng súng khiến chủ nhà hoảng sợ chạy vào trong. Cửa bị để mở, và Xenomorph phá hỏng bữa tiệc để bắt đầu loại bỏ các vị khách sau khi ném thi thể của Burger Fern vào Hermes. Căn phòng giờ đây đầy những thi thể không nguyên vẹn. Khi không còn vị khách nào, Xenomorph nhảy khỏi ban công để cố gắng hạ gục cả Hermes. Nhưng đột nhiên Moro xuất hiện và làm choáng sinh vật bằng súng điện của mình. Sau đó Moro cũng làm choáng Hermes trước khi bao bọc Xenomorph bằng một cái kén đặc biệt để kéo nó đi. Khi Moro đến thang máy, anh ta bị bao vây bởi những người lính Prodigy, những người cố gắng bắt giữ anh ta. Cuộc tranh cãi của họ cho Xenomorph thời gian để tỉnh dậy và phá vỡ cái kén, sau đó loại bỏ tất cả bọn họ. Nó chuẩn bị hạ gục cả Moro, nhưng nó nghe thấy tiếng nói và bỏ chạy. Trong khu nhà, Túc Đồ đang quan sát cái cây bí ẩn vươn một cành và đặt nó quá gần mặt anh, nhưng nó không tấn công. Túc Đồ đi qua nó và nhập hội với những người khác. Kurt vẫn đang xem các tệp máy tính và tìm thấy đoạn phim về một ổ trứng rùng rợn, vì vậy anh ta nói với Wendy qua tai nghe để đi tìm chúng. Anh ta cũng đọc trên máy tính rằng có 5 loài chưa được phát hiện trên tàu. Cavalli liên lạc với anh và yêu cầu anh mang tất cả những loài còn sống mà họ có thể tìm thấy đến Neverland. Khi Hermes tỉnh dậy, anh nhìn quanh căn hộ đắt tiền và tìm thấy một quả bóng chày có chữ ký khiến anh nhớ lại tuổi thơ của mình. Vào lúc đó, anh được Wendy và Sly tìm thấy, họ thuyết phục anh đi cùng họ. Bộ ba đi thang máy, không hề hay biết có thứ gì đó trong trục thang máy. Khi họ đi xuống hành lang, Wendy tiết lộ danh tính thật của mình cho Hermes. Hermes khó tin vào cô và hỏi những câu hỏi về tuổi thơ của họ để bắt cô chứng minh. Khi Wendy trả lời mọi thứ một cách hoàn hảo, Hermes khóc và ôm lấy cô. Sau đó, bộ ba tìm thấy ổ trứng, và Wendy có thể nghe thấy âm thanh kỳ lạ. Một quả trứng chỉ di chuyển khi Hermes ở gần. Xenomorph đột nhiên xông vào phòng và vật Hermes qua một cái lỗ, vì vậy Wendy vội vã đuổi theo họ, theo tiếng ồn kỳ lạ. Wendy tìm thấy Hermes trong một container hàng, và đi vào bên trong, bỏ qua lời cảnh báo của anh về một cái bẫy. Cô nhanh chóng giải thoát Hermes khỏi cái kén trong khi Xenomorph nhìn vào bên trong. Nó gầm gừ với họ trước khi bỏ đi. Hai anh em nghe thấy sinh vật ngoài hành tinh đi trên nóc container, và Wendy đợi đúng thời điểm để đâm lên trần nhà để làm sinh vật bị thương. Chất lỏng của nó rò rỉ qua và tạo một lỗ trên trần nhà vì nó có tính axit. Sau đó, Xenomorph đẩy container cho đến khi nó rơi xuống, và Hermes mất dấu Wendy.
sinh vật tóm lấy anh và ném anh ra ngoài trước khi bò lên người anh. Nó giải phóng hàm bên trong để kết liễu anh, nhưng Wendy đã kéo nó đi bằng một cái móc. Cô kéo nó về phía cửa, và Hermit đóng cửa lại bằng một nút bấm, cắt đứt hàm bên trong của sinh vật ngoài hành tinh. Con Xenomorph tức giận tóm lấy Wendy và kéo cô vào trong trước khi cánh cửa đóng lại hoàn toàn. Hermit cắn dây cáp phía sau nút bấm để buộc cánh cửa mở lại, và anh bị sốc khi phát hiện ra con Xenomorph đã bị lìa đầu. Wendy gục ngã khi đầu cô rỉ ra một chất lỏng màu trắng. Sau khi nôn ọe, Hermit cũng ngất đi. Trong khi đó, Sly tìm thấy lớp da lột của một con Xenomorph. Anh ta sợ hãi khi nghe thấy tiếng động, nhưng đó chỉ là Sầm đang tìm anh ta. Trong khi họ thảo luận về những quả trứng, Moro bất ngờ xuất hiện từ phía sau và đe dọa sẽ bắn họ nếu họ không hợp tác. Sau đó, anh ta kết nối máy tính với não mình và sao chép tất cả dữ liệu từ con tàu. Moro biến cánh tay của mình thành một lưỡi dao và đẩy Sly, đồng thời hỏi khi nào một cỗ máy không phải là một cỗ máy. Anh ta bị gián đoạn bởi Kirk, người nhận ra anh ta là người sống sót duy nhất trong phi hành đoàn. Kirk và Moro tranh cãi về việc con tàu bây giờ thuộc về ai. Vào lúc đó, một trong những quả trứng mở ra, vì vậy Moro nhảy qua lỗ trên tường để trốn thoát. Sau đó, Rodigi đón những cậu bé lạc lối, đội cứu hộ, và các mẫu vật ngoài hành tinh để đưa họ đến Neverland. Trong khi Sylvia phẫu thuật sửa chữa cho Wendy, Cavalli xem xét các sinh vật ngoài hành tinh. Rất lo lắng khi thấy một quả trứng đang mở và kéo anh ta đi. Họ nhận ra những quả trứng chỉ phản ứng khi có sự sống hữu cơ ở phía trước chúng. Vì vậy, Cavalli giao Kirk phụ trách các sinh vật ngoài hành tinh và khóa phòng thí nghiệm chỉ cho những người tổng hợp. Cánh tay phải của Cavalli, Adam, thẩm vấn các cậu bé về những gì họ đã thấy, tiết lộ rằng mắt của họ có camera. Vào buổi tối, Moro lẻn vào thành phố. Anh ta trộm một chiếc điện thoại từ một người qua đường ngẫu nhiên và gọi cho Utani, giám đốc điều hành của tập đoàn Weyland Yutani. Anh ta nói với bà rằng anh ta có dữ liệu nhưng không có các sinh vật, nhưng anh ta có kế hoạch lấy lại chúng bởi vì đó là công trình của cả đời. Một thời gian sau, Sly nghe thấy giọng nói của Moro trong đầu. Hóa ra Moro đã gắn một thiết bị trên cổ Sly khi anh ta đẩy cậu, để họ có thể có một đường dây liên lạc cá nhân. Moro chia sẻ rằng anh từng có một cô con gái và yêu cầu Sly làm bạn với mình. Anh ta chỉ cúp máy khi Sly đồng ý. Trong khi đó, Wendy tỉnh dậy và cảm thấy khỏe hơn, và tiếp tục nghe thấy âm thanh kỳ lạ, vì vậy cô theo nó vào phòng thí nghiệm. Kirk và hai cậu bé lạc lối cắt vào quả trứng để tìm một sinh vật ngoài hành tinh được gọi là facehugger. Khi sinh vật quằn quại, tiếng ồn trở nên tồi tệ hơn và làm đau tai Wendy. Cô vội vã đến phòng thí nghiệm và xem Kirk cắt mở facehugger. Khi anh ta lấy một ký sinh trùng ra khỏi cơ thể nó, tiếng ồn trở nên tồi tệ đến mức Wendy gục ngã. Trong phòng mổ, các bác sĩ phẫu thuật cho Hermit và lấy ra một lá phổi của anh ta, nó được bảo quản trong một ống nghiệm. Kirk bước vào và thả ký sinh trùng vào bể, nó bám vào lá phổi. Sau đó, Hermit kiểm tra Wendy, và Cavalli trêu chọc anh về lá phổi mới của mình. Wendy nói với mọi người rằng tiếng ồn phát ra từ các sinh vật ngoài hành tinh và cô tin rằng chúng đã chọn cô để nói chuyện. Họ kiểm tra tai của cô và Cavalli yêu cầu cô tái tạo âm thanh của người ngoài hành tinh. Wendy làm điều đó một cách hoàn hảo, khiến mọi người rùng mình. Sly đi dạo để có thể nói chuyện riêng với Moro. Moro chia sẻ tên đầy đủ của mình để lấy lòng tin của Sly và yêu cầu cậu mang cho anh ta một quả trứng, cho rằng đó là việc làm có đạo đức. Cùng lúc đó, Kirk xem đoạn phim về Sly và nhận thấy có thứ gì đó trên cổ cậu. Khi Sly trở về, cậu thấy Kirk đang đợi trong phòng. Kirk nhắc nhở cậu rằng nếu bất cứ ai nhìn thấy hoặc nghe thấy bất cứ điều gì, họ có nghĩa vụ phải báo cáo. Trong phòng thí nghiệm, sinh vật mắt được đặt trong một lồng kính với một con cừu. Nó nhảy lên đầu con cừu và nhanh chóng kết liễu nó bằng cách giật mắt ra, trước khi đào sâu vào vị trí đó. Kirk ghi nhận trí thông minh cao của sinh vật khi nó hồi sinh cái xác như một ký sinh trùng. Kỹ thuật viên trưởng Arthur đưa vợ mình, Sylvia, vào rừng để họ có thể nói chuyện mà không có camera. Arthur không chấp nhận sự hiện diện của người ngoài hành tinh và thừa nhận một mối lo ngại thực sự rằng họ đã hy sinh 6 đứa trẻ để tạo ra một AI siêu tiên tiến. Một cuộc tranh cãi nổ ra cho đến khi họ bị gián đoạn bởi Nick, người nói rằng cô đang mang thai. Arthur giải thích rằng điều đó là không thể đối với một cơ thể máy móc, nhưng cô ấy khẳng định đó là sự thật. Sylvia đưa Nick đến văn phòng của mình và nói với cô về cách em bé được tạo ra. Nick đã biết điều này và nhắc cô về trường hợp đặc biệt. Khi Sylvia cố gắng cho cô xem một sơ đồ, Nick hung hăng đá nó xuống. Sylvia sau đó cố gắng hỏi về những gì đã xảy ra trên tàu vũ trụ, và Nick nổi cáu khi cô nhảy lên người bà. Sylvia hoảng sợ nhấn chuông báo động im lặng, và ngay sau đó lính canh đến để đưa Nick trở về phòng. Sylvia nói với lính canh rằng họ đang trong một sự kiện cấp 3. Adam cố gắng bắt Hermit nói về Wendy, và anh từ chối. Khi Adam nhắc anh rằng trả lời câu hỏi là trong hợp đồng của anh, Hermit cố gắng nghỉ việc chỉ để Adam chỉ ra rằng vị trí này là bí mật, vì vậy nếu Hermit nghỉ việc, anh sẽ phải rời đi và không được gặp lại em gái mình. Ngoài ra, nếu Hermit về nhà,
anh sẽ bị tính phí cho lá phổi mới. Hermit không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đồng ý ở lại. Cùng lúc đó, Cavalli nói với Wendy rằng ông sẽ gửi Hermit về nhà, vì vậy cô đồng ý giúp ông nghiên cứu Xenomorph để đổi lấy việc để Hermit ở lại. Khi Sly đến phòng thí nghiệm để lấy một quả trứng, anh ta va phải túc đồ, vì vậy anh ta phải hoãn kế hoạch lại. Cất đăng nhập vào một máy tính để theo dõi Sly, tiết lộ rằng anh ta có thể nghe các cuộc trò chuyện của cậu với Morrow. Sly cố gắng nói với Morrow rằng cậu muốn rút lui, nhưng Morrow tiết lộ rằng anh ta đang ở nhà của Sly với mẹ cậu, người đã nghĩ rằng con trai mình đã mất. Lo sợ rằng gia đình mình có thể bị hại, Sly đồng ý tiếp tục làm việc cho Morrow, người bảo cậu đưa một người đến phòng thí nghiệm để Facehugger có thể lây nhiễm cho họ. Bằng cách đó, Morrow có thể lấy mẫu từ người đó. Sau đó, Wendy đến phòng thí nghiệm và lặp lại những tiếng ồn kỳ lạ để cố gắng giao tiếp với sinh vật ngoài hành tinh trong lá phổi của Hermit. Đột nhiên, một con Xenomorph con phá ra khỏi lá phổi và phá vỡ kính để trốn thoát. Wendy tiếp tục tái tạo những tiếng ồn và vuốt ve được con non trong khi cất quan sát cô. Gần đó, một đoạn hồi tưởng cho thấy phi hành đoàn của Marino vào kén ngủ đông của họ. 17 ngày kể từ trái đất, Morrow được Clem đánh thức, người tiết lộ rằng đã có một vụ cháy và hai Facehugger đã trốn thoát. Một con đã loại bỏ thuyền trưởng Dinsan, và con thứ hai bám vào Bronchi. Morrow vội vã đến phòng y tế và biết rằng Dinsan đã ra đi vì một số thành viên phi hành đoàn đã hạ gục Facehugger để gỡ nó ra, và chất lỏng axit của nó đã chảy ngay trên mặt thuyền trưởng. Bronchi vẫn còn sống, vì vậy họ đồng ý đưa anh vào giấc ngủ đông cùng với sinh vật. Summel nói với Morrow rằng thiệt hại cho hệ thống định vị của họ rất nặng đến nỗi con tàu đã trở thành một quả tên lửa hơn là một con tàu có thể điều khiển. Morrow bây giờ chắc chắn rằng có một kẻ phá hoại trên tàu. Sau khi Bronchi được đưa vào giấc ngủ, Morrow điều tra vụ cháy và tìm thấy một lỗ trên sàn đi qua nhiều tầng. Sau đó, anh ta xem đoạn phim an ninh về những con Facehugger tấn công nạn nhân của chúng và nhận thấy một người lạ mặt trong nền. Tiếp theo, Morrow nói với các kỹ sư rằng kẻ phá hoại có thể đang lẻn qua các ống dẫn, vì vậy anh cần xem bản thiết kế của con tàu. Anh cũng lấy vũ khí cho Clem và bản thân để bảo vệ. Các tệp liên lạc với trái đất đã bị hỏng và bị xóa, vì vậy Clem đang chạy một chương trình khôi phục. Sau đó, Morrow xem lại đồ dùng cá nhân của mình trong khi nhớ về con gái mình. Cô đã qua đời vào năm thứ 8 của nhiệm vụ, điều mà công ty đã thông báo cho anh chỉ bằng một lá thư lạnh lùng. Simon cho Morrow và Javari biết rằng trữ lượng nhiên liệu của họ đã giảm xuống còn 8%, vì vậy kẻ phá hoại biết họ đang làm gì. Đột nhiên, một tiếng chuông báo động vang lên để thông báo đã có sự cố kén ngủ đông. Morrow và Javari vội vã đến kiểm tra và phát hiện ra rằng Facehugger đã hạ gục Bronchi và sau đó trốn thoát bằng cách phá vỡ kính kén. Morrow đưa cho Severian một khẩu súng điện, và Rahim nói rằng họ nên đánh thức thêm thành viên phi hành đoàn, nhưng Morrow từ chối để tránh hỗn loạn. Trong phòng thí nghiệm, Chibiwa đang cho các sinh vật ngoài hành tinh khác ăn và không thấy con đĩa ngoài hành tinh mở khoang chứa để trốn thoát. Sinh vật mắt nhận thấy điều đó và đập vào lồng chứa của nó, vì vậy Chibiwa khó chịu cất nó đi. Con đĩa tận dụng sự mất tập trung để phun ký sinh trùng vào chai nước của Chibiwa và trốn trong bánh mì. Rahem bước vào đúng lúc để thấy nó và đặt nó trở lại vào khoang chứa. Sau khi con người rời đi, sinh vật mắt đập vào lồng chứa của nó cho đến khi nó rơi và vỡ, cho phép nó trốn thoát. Phi hành đoàn được đánh thức tập trung để thảo luận về tình hình, và Malachit uống nước từ chai của Chibiwa. Morrow cho họ biết rằng anh đã lấy vũ khí ra, và nếu bất cứ ai cung cấp thông tin dẫn đến việc bắt giữ sẽ nhận được thêm một phần thưởng. Ngay sau đó, Malachit bắt đầu nôn ra chất lỏng và gục ngã. Cùng lúc đó, Chibiwa nhận thấy sinh vật mắt đã trốn thoát. Tiếng ồn có thể nghe thấy trong đồ đạc, và chuông báo động vang lên, vì vậy cô niêm phong phòng thí nghiệm. Morrow nói chuyện với Tan, người tiết lộ rằng máy tính có thể báo một kén ngủ đã đầy, nhưng điều đó không có nghĩa là nó thực sự đầy mọi lúc. Tuyệt vọng muốn biết ai khác đang thức, Morrow xem qua tất cả các cuộc gọi của phi hành đoàn về trái đất và cuối cùng phát hiện ra rằng Petrovic đã liên lạc với Cavalli. Nếu Petrovic có thể hạ cánh Marino trong lãnh thổ của Prodigy, Cavalli hứa sẽ cho Petrovic một cơ thể mới. Morrow vội vã đến các kén ngủ đông và xác nhận rằng Petrovic không có trong kén của mình. Sau đó, anh ta đến phòng y tế để cập nhật về Malachit. Một lần quét nhanh cho thấy các đốm đen trong đường tiêu hóa của anh ta. Anh ta chảy dịch lỏng quá nhiều và quá nhanh, vì vậy Rahim và Chibiwa phải phẫu thuật cho anh ta. Khi họ mở anh ta ra, họ nhận thấy một số vật thể lạ và cho rằng đó là bọ ve. Họ gỡ con đầu tiên ra, nhưng con bọ lại phun ra một loại khí ngay lập tức khiến Rahim, Chiburo và Malachi ra đi. Những người khác vội vã niêm phong căn phòng trong khi những con bọ ngoài hành tinh rời khỏi cơ thể Malachi. Trong khi đó, ta nhận thấy một ít nước bọt rơi xuống đầu mình, và khi anh nhìn lên, anh thấy Xenomorph sắp tấn công. Vài phút sau, Clem thông báo cho những người khác rằng Tan đã thiệt mạng. Morrow nắm quyền chỉ huy con tàu và lên kế hoạch đến trái đất nhanh hơn. Clem và Morrow đi xuống hành lang và bị Petrovic chặn lại,
người đã nổ súng vào họ. Một cuộc đấu súng xảy ra và Clem bị thương, vì vậy Monroe kéo anh vào một phòng thí nghiệm để giấu. Thật không may, Petrovic tìm thấy họ và bắn vào đầu Clem. Monroe bắn trả để làm hắn bị thương ở mặt trước khi rời đi qua cửa khác. Bây giờ anh có thể bất ngờ tấn công Petrovic từ phía sau và hạ gục hắn bằng lưỡi dao của mình. Vì Monroe đã để cửa mở, sinh vật mắt đã trốn thoát khỏi phòng thí nghiệm và những con đĩa ăn xác Clem. Gần phòng y tế, Xenomorph đáp xuống phía sau Javari và cụt đuôi vào chân cô khiến cô ngã. Javari ngay lập tức bắt đầu chạy và đóng các cánh cửa sau lưng mình, nhưng Xenomorph chỉ việc mở chúng ra và tiếp tục đuổi theo cô. Trong một căn phòng khác, Javari tìm thấy một ngọn đuốc và bắt đầu hàn kín cửa. Sumel đang đứng đó và khi anh ta quay lại, anh ta tiết lộ sinh vật mắt đang điều khiển anh ta. Vào lúc đó, Xenomorph đến cửa, nhưng nó không thể mở được nên nó rời đi. Monroe ra khỏi ống dẫn và nhấn một nút trước khi nâng cánh cửa bằng tay không. Bên trong, anh thấy Javari trên mặt đất và Chemun đang nhìn chằm chằm vào anh. Khi Chemun phát ra một tiếng động lạ, nó thu hút sự chú ý của Xenomorph, con quái vật nhanh chóng quay trở lại. Monroe làm choáng Chemun bằng súng của mình và chạy để khóa mình trong phòng máy tính. Chemun bắt đầu chiến đấu với Xenomorph, con quái vật đâm anh nhiều lần bằng đuôi của nó. Cơ thể đã vô dụng, vì vậy sinh vật mắt nhảy ra và bám vào mặt Xenomorph. Javari tận dụng cơ hội để chạy trốn, nhưng khi anh yêu cầu Monroe giúp đỡ, anh ta hàn kín cửa bằng một ngọn đuốc trước khi trốn trong phòng chống va đập, bỏ mặc Javari bị Xenomorph tấn công. Chẳng bao lâu, con tàu đâm xuống trái đất. Vài ngày sau, Monroe gặp Utani và hứa sẽ lấy lại các mẫu vật ngoài hành tinh. Anh ta cũng có kế hoạch loại bỏ Cavalli. Ở hiện tại, con Xenomorph con đã bị nhốt lại, nhưng Wendy vẫn đến thăm nó để giao tiếp. Hermit lo lắng cho tương lai của em gái mình, và cất nói rằng anh đang giới hạn cô. Khi ở riêng, Hermit nói với Wendy rằng anh đang tìm cách để họ trốn thoát, nhưng Wendy không muốn rời đi và bảo vệ các sinh vật ngoài hành tinh. Trong khi đó, Nick đang được kiểm tra, nhưng nhà khoa học không thể hiểu tại sao cô lại nghĩ mình đang mang thai. Sylvia nghĩ đó là PTSD từ vụ tấn công của người ngoài hành tinh và đề cập đến liệu pháp. Tuy nhiên, Adam muốn xóa trí nhớ của cô. Arthur phản đối ý tưởng này và thậm chí dọa nghỉ việc, nhưng Sylvia nói rằng bà có thể làm được, vì vậy Adam sa thải Arthur. Utani và Cavalli gặp nhau và tranh cãi về vụ tai nạn của Marino, đổ lỗi cho nhau về nó. Cavalli cho rằng Utani đã buôn lậu người ngoài hành tinh, và Utani đề nghị 20 tỷ đô la trên mức hòa giải để lấy lại các mẫu vật. Ông ta đồng ý, nhưng sẽ giữ các sinh vật cho đến khi hết 6 tuần cách ly. Vào buổi chiều, Nick tỉnh dậy trong phòng của mình mà không có ký ức về vài ngày qua. Wendy trò chuyện với cô và nhanh chóng nhận ra có điều gì đó không ổn. Nick trở nên rất lo lắng trước những câu hỏi của cô, và Wendy rời đi để đối chất với Sylvia về những gì bà đã làm. Cô giải thích rằng cô cảm thấy bị phản bội và không chấp nhận các thí nghiệm trên người ngoài hành tinh. Khi Sylvia hỏi có gì sai để bà có thể sửa chữa, Wendy nói rằng Sylvia chính là vấn đề. Trong phòng của mình, Hermit đang thực hiện kế hoạch trốn thoát khi anh được Sly tiếp cận, người vẫn nghe thấy Monroe trong đầu giục cậu nhanh lên. Sly cố gắng rủ Hermit cùng đến phòng thí nghiệm, nhưng họ bị gián đoạn bởi Rashi, người đưa Hermit đi tuần tra. Trong khi cả đội đang tuần tra, Hermit liên tục đặt câu hỏi về an ninh của hòn đảo, và Siberian trở nên nghi ngờ, vì vậy cô khuyên anh nên từ bỏ bất cứ điều gì anh đang lên kế hoạch. Trong phòng thí nghiệm, Wendy tiếp tục nói chuyện với Xenomorph, con quái vật đang lớn rất nhanh. Sau đó, Túc Đồ được giao nhiệm vụ cho các sinh vật ngoài hành tinh ăn, nhưng anh đi một mình đến phòng thí nghiệm thay vì nhận sự giúp đỡ như cất muốn. Anh ta đặt một khay thức ăn vào mỗi lồng, nhưng vô tình làm vỡ một trong những cửa sập. Anh không còn lựa chọn nào khác ngoài việc mở cửa lồng thực sự để đặt khay vào bên trong. Sinh vật mắt và con cừu tận dụng cơ hội để làm Túc Đồ giật mình và khiến anh ngã, vì vậy cánh cửa đóng lại sau lưng anh. Một con bọ ngoài hành tinh đáp xuống cánh tay Túc Đồ và phun axit vào mặt anh, kết liễu anh để ăn thịt. Trong khi Arthur đang đóng gói đồ đạc, Hermit tiếp cận anh với một số câu hỏi về Prodigy. Biết rằng họ đang bị ghi hình, Arthur dùng máy tính để viết một tin nhắn. Anh bảo cậu trốn thoát cùng Wendy và đưa cho cậu một mã cho một chiếc thuyền. Anh cũng vô hiệu hóa các thiết bị theo dõi trên tất cả những cậu bé lạc lối. Sau khi Hermit rời đi, máy tính thông báo rằng Túc Đồ không được kết nối. Sly cố gắng vào phòng thí nghiệm, nhưng cậu không đủ can đảm để làm điều đó. Vào lúc đó, Arthur xuất hiện và mở cửa để tìm Túc Đồ, vì vậy Sly theo sau anh. Arthur vội vã đến chỗ thi thể, và Sly tận dụng cơ hội để mở lồng trứng trước khi rời đi. Khi Arthur nghe thấy một quả trứng làm điều gì đó kỳ lạ, anh vội vã đến cửa chỉ để phát hiện ra rằng Sly đã nhốt anh vào trong. Sau đó Arthur cố gắng gọi an ninh, nhưng vào lúc đó, một facehugger mới sinh nhảy lên đầu anh. Cất xem mọi thứ trên camera, nhưng không nói cho Cavalli. Khi Arthur gục ngã, Sly quay trở lại và kéo thi thể của anh vào ống thông hơi. Vài phút sau,
Họ ở trong phòng của Sly, nơi cậu di chuyển facehugger vừa đủ để cho Arthur ăn. Tuy nhiên, điều này chỉ khiến đuôi của sinh vật siết chặt hơn quanh cổ Arthur. Sầm đến phòng và Sly không thể giữ cậu ta ở ngoài, vì vậy cậu ta thấy thi thể dưới gầm giường và hoảng loạn. Sly đẩy Sầm vào tường và giải thích rằng gia đình mình đang bị đe dọa, điều đó thuyết phục cậu ta giúp đỡ. Trong phòng thí nghiệm, những con bọ ngoài hành tinh đã rời khỏi lồng và đang phá hoại thiết bị. Cất cử binh lính vào trong để làm choáng những con bọ và bắt lại chúng. Khi Wendy cũng đến và cô rất đau khổ khi thấy túc đồ đã ra đi. Cô muốn cảnh báo những người khác, nhưng Cavalli và Cất yêu cầu cô giữ bí mật. Lính canh chặn cửa khi cô cố gắng rời đi, vì vậy Wendy nói chuyện với Xenomorph, con quái vật bắt đầu đập vào cửa lồng. Mọi người quá sốc đến nỗi cô đã xoay sở để thoát ra ngoài. Cavalli lo lắng ra lệnh cho Cất tìm những cậu bé lạc lối khác trước Wendy, nhưng kiểm tra máy tính cho thấy các thiết bị theo dõi đã bị tắt. Hermit tìm thấy Wendy và nói với cô rằng đã đến lúc trốn thoát, nhưng Wendy muốn đưa cả những cậu bé lạc lối đi cùng. Cô thuyết phục Nick đi cùng, nhưng Cully muốn ở lại. Cả nhóm bắt cô hứa sẽ không mách lẻo về họ. Sau đó, Wendy sử dụng một màn hình để xâm nhập vào phòng thí nghiệm và thả Xenomorph ra khỏi lồng của nó. Sinh vật ngay lập tức bắt đầu loại bỏ các nhà khoa học. Chuông báo động bắt đầu vang vọng trong tòa nhà, và Cất tìm thấy Sly và Sầm đang lén lút với thi thể của Arthur. Thay vì ngăn họ lại, anh ta chỉ cho họ con đường dễ nhất đến bãi biển và khuyên họ không nên đến muộn. Trong rừng, Nick và hai anh em tìm thấy một số ngôi mộ. Họ nhận ra đây là tên thật và thi thể của những đứa trẻ có tâm trí được đặt vào những người lai. Hermit nhìn thấy binh lính ở phía xa và thúc cả nhóm di chuyển nhanh hơn. Sly và Sầm cũng đang băng qua rừng và trốn trong bụi rậm khi thấy binh lính. Khi đường đã quang, họ quay lại và phát hiện ra rằng Arthur đã biến mất. Đột nhiên, facehugger rơi xuống từ một cái cây, và Arthur xuất hiện trong bụi rậm, trông hoàn toàn bình thường. Anh không nhớ bất cứ điều gì, vì vậy các cậu bé nói với anh rằng tòa nhà đang được sơ tán và thuyết phục anh đi đến bãi biển cùng họ. Vài phút sau tại bãi biển, Arthur bắt đầu thấy những hình ảnh thoáng qua về những gì đã xảy ra và nhận ra mọi thứ đều không ổn. Anh nắm lấy tay các cậu bé và bắt đầu đưa họ trở lại cơ sở, hứa rằng anh có thể giúp họ. Đột nhiên, Arthur đứng hình và phun ra chất lỏng khi anh gục ngã. Sau đó, sinh vật chết bớt rồi ra từ ngực anh, chất liễu Arthur và văng chất lỏng khắp người các cậu bé. Jasper chạy vào rừng, và Sly cố gắng đuổi theo nó, nhưng nhanh chóng mất dấu. Sau đó, Sly bắt đầu kéo thi thể của Arthur đến điểm hẹn. Sau một quãng đường dài đi trong nước, các cậu bé tìm thấy một nhóm binh lính Weyland-Yutani do Morrow dẫn đầu. Trong khi đội lính thứ hai đến một bãi biển khác, Morrow thất vọng khi thấy Jasper đã biến mất và ra lệnh cho người của mình bắt các cậu bé. Trong cơ sở, Cavalli tiếp tục cố gắng nói chuyện với sinh vật ngoài hành tinh và con cừu bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau. Nó chỉ phản ứng khi Cavalli viết số pi. Nó dậm chân xuống đất để thể hiện từng con số và kết thúc bằng việc đi vệ sinh. Cavalli nhận ra rằng ông nên đặt sinh vật mắt vào một cơ thể người để có thể nói chuyện với nó. Binh lính Rodigi đi ra ngoài và nhanh chóng bắt được Jasper bằng một cái lưới. Khi đội của Morrow cố gắng lẻn vào cơ sở, họ ngay lập tức bị binh lính bao vây và bắt giữ. Nick và hai anh em vẫn đang băng qua rừng khi họ bị bao vây bởi đội thứ hai của Weyland-Yutani. Wendy tạo ra một số tiếng động, và Xenomorph nhảy ra từ một cái cây để tấn công các binh lính, tiêu diệt tất cả họ trong vài giây. Sau đó, nó tiếp cận Wendy và cô nhẹ nhàng vuốt ve đầu nó trong khi bảo nó trốn và theo sau. Sinh vật ngoài hành tinh ngay lập tức trốn trong bụi rậm. Hermit lấy một khẩu súng từ một trong những thi thể, nhưng bị bối rối bởi tất cả những cái kết này. Cuối cùng, bộ ba đến được bến tàu và lên thuyền, chỉ để thấy Siberian và Rashi đang chờ với nhiều binh lính hơn. Một người đàn ông lấy món đồ chơi yêu thích của Nick từ tay cô và ném nó xuống nước, vì vậy cô đáp lại bằng cách xé toạc hàm của gã đó. Một cuộc chiến nổ ra, và Nick và Wendy dễ dàng hạ gục một vài binh lính nhờ vào cơ thể robot của họ. Sau đó, Wendy cố gắng gọi Xenomorph, nhưng Hermit đã ngăn cô lại. Siberia bắn trúng vai Nick, và Nick chuẩn bị trả thù. Tuyệt vọng muốn cứu bạn mình, Hermit làm choáng Nick để hạ gục cô, và Wendy tức giận với anh. Bây giờ binh lính có thể bắt giữ họ trong khi Xenomorph theo dõi từ bụi rậm. Trên bãi biển, thi thể của Arthur dạt vào bờ và được Xenomorph tìm thấy. Nó tiếp tục khám phá khu vực và thấy Sylvia đang đặt hoa tại các ngôi mộ. Sinh vật ngoài hành tinh cố gắng tấn công cô, nhưng binh lính nổ súng và nó buộc phải chạy trốn. Chẳng bao lâu, nó chạy khắp hòn đảo, loại bỏ bất kỳ con người nào nó có thể tìm thấy. Cavalli được thông báo rằng hệ thống liên lạc đã hỏng vì Morrow đã cắt một số dây cáp và Utani đang gây nhiễu các vệ tinh. Ngày càng nhiều đội được cử đi để săn lùng Xenomorph, nhưng sinh vật ngoài hành tinh luôn hạ gục họ trước. Các sinh vật ngoài hành tinh còn lại vẫn ở trong lồng của chúng, và những cậu bé lạc lối đã bị nhốt chung với nhau.
Nick nghĩ Cully đã mách lẻo về họ, nhưng cô ấy phủ nhận. Adam nói với Cavalli họ nên sơ tán, nhưng Cavalli quan tâm hơn đến việc quan sát Wendy và con cừu. Khi Nick đưa ra một bình luận mỉa mai về việc họ là những bóng ma, Wendy nhớ rằng con người nên sợ những người lai. Cô vô hiệu hóa các camera bằng sức mạnh hack của mình và tạo ra một loạt âm thanh được Xenomorph nghe thấy ở phía xa. Sau đó, cô phát video về các cơ thể ban đầu của những cậu bé lạc lối trên máy tính của Sylvia để khiến bà cảm thấy tội lỗi về những lời hứa suông về tình yêu và sự hỗ trợ. Sylvia bực bội ném màn hình để làm vỡ nó. Đội của Rashi đang hướng đến kho vũ khí để lấy thêm vũ khí và bị giật mình bởi thang máy tự mở. Họ bước vào, và thang máy chỉ đi xuống vài giây trước khi nó đột ngột dừng lại. Đèn tắt và một giọng nói máy tính thông báo bắt đầu chuỗi tự hủy. Tất cả điều này đang được điều khiển bởi Wendy, người đang xem các binh lính vật lộn trên camera an ninh. Cả đội đang hợp tác để thoát ra qua rừng nhà, và Wendy cảm thấy chán, vì vậy cô làm cho thang máy hoạt động bình thường trở lại. Sau đó, Wendy quan sát Herman trong lồng cùng với Monroe và nghĩ về việc cô đã từng cô đơn như thế nào khi anh đi làm trong chiến tranh. Sam nói với Wendy rằng Nick đã mất kiểm soát và Herman là một trong số họ. Wendy cảm thấy tồi tệ và mở khóa lồng của họ. Monroe đóng sầm cửa vào người lính gác và bắt đầu đánh anh ta, nhưng Hermit đã ngăn anh ta lại. Monroe lấy vũ khí của lính gác trước khi rời đi. Trong phòng thí nghiệm, Monroe cố gắng tấn công bất ngờ Kirk, nhưng anh ta đã nghe thấy và bắn trước. Hai người nhanh chóng tước vũ khí của nhau và bắt đầu đấu tay đôi. Sau khi trao đổi một loạt đòn, Monroe đã hạ gục Kirk xuống một cái bàn, làm gãy đôi cơ thể anh ta. Monroe chuẩn bị bắn vào đầu Kirk, nhưng bị phân tâm khi nghe thấy một sinh vật ngoài hành tinh trốn thoát. Kirk tận dụng cơ hội để hạ gục anh ta và bóp cổ anh ta cho đến khi anh ta bất tỉnh. Wendy nghe thấy Cavalli đang đến và gọi Xenomorph một lần nữa để dẫn đường vào trong. Sau đó cô mở lòng và yêu cầu Cavalli chia sẻ câu chuyện của mình. Ông ta kể rằng cha ông là một người nghiện rượu, nhưng ông sinh ra là một thiên tài, vì vậy ông đã chế tạo robot đầu tiên để hạ gục cha mình. Những cậu bé lạc lối bắt đầu bao vây Cavalli, và lính gác của ông cố gắng ngăn họ lại, nhưng Nick đã nhảy lên người anh ta và đánh anh ta tới cùng. Cavalli hoảng sợ bỏ chạy trong khi Wendy giao cho mỗi người bạn của mình một mục tiêu. Trong một khu nhà, Xenomorph đã tiêu diệt binh lính. Trong khi Nick tìm thấy Sylvia, Sam và Sly đến chỗ Kirk và trói anh ta lại. Monroe nói với họ rằng anh ta không làm hại gia đình họ, nhưng Sly vẫn đánh anh ta bất tỉnh. Adam tìm thấy Hermit trước và thuyết phục anh đến văn phòng bằng cách tuyên bố rằng Wendy đang đợi. Hermit phát hiện ra rằng lồng chứa đã mở và con cừu đang nhìn chằm chằm vào anh từ bên ngoài. Sinh vật mắt nhảy ra, và Hermit vội vã trốn vào trong lồng chứa, đóng nó lại vừa kịp lúc. Sau đó, sinh vật ngoài hành tinh vào trong qua cửa sập thức ăn, và Hermit buộc phải chạy ra ngoài. Khi sinh vật nhảy một lần nữa, Hermit dùng tay chặn nó lại. Vào lúc đó, Wendy phá cửa sổ xông vào và tát con quái vật ra khỏi anh trai mình. Wendy cố gắng chiến đấu với Adam, người mạnh hơn và dễ dàng ném cô đi. Sinh vật ngoài hành tinh sắp tấn công Hermit, vì vậy Wendy lao tới đá nó đi. Khi Adam sắp tóm được cô, Wendy sử dụng sức mạnh hack của mình để đóng băng anh ta, vì anh ta cũng có một cơ thể robot. Sinh vật mắt trốn thoát qua một lỗ trên sàn trong khi hai anh em tranh cãi về những gì đã xảy ra với Nick. Wendy thừa nhận cô thích các sinh vật ngoài hành tinh bởi vì chúng trung thực. Cavalli gọi một cuộc gọi để đề nghị $1 triệu cho bất cứ ai dám giải cứu ông. Xenomorph đột nhiên xuất hiện để chặn đường ông, và binh lính lao vào để bảo vệ ông. Tuy nhiên, hai anh em cũng xuất hiện và Wendy ra lệnh. Xenomorph loại bỏ tất cả lính gác, trong khi Hermit đánh Cavalli bất tỉnh. Trong phòng thí nghiệm, cái cây ngoài hành tinh xuất hiện phía trên Siberia và nhanh chóng nuốt chửng cô. Các binh lính khác nổ súng nhưng vô ích. Sau đó, Cully bước vào và đánh Rashi bất tỉnh. Trên bãi biển, sinh vật mắt chui vào cơ thể của Arthur. Chẳng bao lâu, máy bay của Weyland-Yutani đến hòn đảo để thu hồi. Những cậu bé lạc lối đặt Cavalli, Monroe, Kirk, Sylvia và Adam vào một lồng giam trong khi Wendy khiển trách họ vì đã thí nghiệm trên trẻ em. Cô cũng nói với Cavalli rằng ông không khác gì cha mình. Cả con non và Xenomorph trưởng thành xuất hiện bên ngoài lồng giam, và Wendy tuyên bố rằng bây giờ họ sẽ thống trị. Tóm tắt phim và review phim đến đây đã hết. Hãy để lại bình luận, like và đăng ký kênh Tân Hoàng Phước TV để ủng hộ kênh và để xem review nhiều phim mới nhất nhé.